You hit me up late at night again, saying things you never really mean. Blame the drinks, blame the past, blame it on me. But it's all just a vision of you.
don't trip, say you'll be right back. Left me on red, now I need a nice pack. I used to wait, now I just detach. Still feel the echo of your laugh. Pulled me close, just to let me go down like a nerve. 좋아하는 걸 알았잖아. 아프지만 now I know better, but it still shows you don't love me. You just mystify, say you need me, but just the highs. Only call me when you have more time. You act like I'm yours, but you ain't mine. But you ain't mine. You hold my hand, tryna be polite, but I hold yours like a smile. And I get so fired up that my heart sped up. Never thought I'd feel. Hiện tại mình đã bắt đầu đan đến cái phần mặt đằng trước của cái áo rồi. Thì đại loại là sau khi mà mình bắt mũi hai bên vai này thì mình bắt đầu làm German short row để mình xếp hai phần cổ áo. Sau khi mà mình xong cái phần German short row ấy thì mình sẽ bắt đầu bắt thêm mũi để mình đan từ bên này sang bên này. Xong rồi bây giờ hiện tại mình cứ thế là mình đan xuống cho nó dài bằng với cả cái độ dài của mặt đằng sau thì mình sẽ bắt đầu nối nó. Cái điều mà mình sợ nhất đã xảy ra mọi người ạ. Đó chính là mình sẽ phải tháo cả cái áo này ra và đan lại. Bởi vì là lúc mà mình ướm thử lên mình thấy nó hơi bé. Và mình đã nhìn nhầm số đo, tức đấy là mình phải đan size S ngay từ đầu. Và mấy cái gauge của mình thì mình sẽ phải đan size L. Nhưng mà hiện tại mình bắt đầu mình lại tính nhầm sang size XS. Thế nên mình mới đan size M. Thế bây giờ mình đang tháo ra cả áo và đan lại. May là cũng chưa đan được nhiều lắm. Thực ra là cũng được 1/3 cái áo rồi đấy. Nhưng mà mình quyết định đan lại để đảm bảo rằng là áo này mình có thể mặc được. This way, I know I'd break the moon to make it stay. But the farther that I am from you is the best for me. Promise that you won't trip. Told me don't trip, say you'll be right back. Left me on red, now I need a nice pack. I used to wait, now I just detach. Still feel the echo of your laugh. Pulled me close, just to let me go down like a nerve. 좋아하는 걸 알았잖아. 아프지만 now I know better, but it still shows you don't love me. You just mystify, say you need me, but just the highs. Only call me when you have more time. You act like I'm yours, but you ain't mine. But you ain't mine. You don't love me, but you ain't mine. But you ain't mine. You don't love me, but you ain't mine. You hit me up late at night again, saying things you never really mean. Trước giờ thì mình có sử dụng cái que đan của SKC này thì mình thấy cũng gọi là tạm ổn thôi. Thì đợt này mình đang sử dụng cái que đan mới để cho mọi người xem. Mình sử dụng được khoảng tầm 1 tháng nay rồi và mình thấy nó khá là ổn nha. Đây là que đan của một hãng bên Trung Quốc nhưng mà mình không rõ nó là hãng gì. Mình chỉ biết là cái que này dùng khá là mượt. Nó có các size từ 3mm này, xong 3,25, xong rồi là 3,5, 3,75, 4, 4,5, 5, 5,5, 6, 7, 8, 9, 10. Thì nó sẽ không có cái size dưới 3 đâu. Mà mình hiếm khi dùng cái size kiểu dưới 3 ấy, nên là mình chỉ cần 3 trở lên là đủ. Ngoài ra thì trong cái bộ này sẽ còn có dây, 4 cái dây là mình nghĩ là khoảng tầm từ 40, 60, 80 và 100. Và ngoài ra nó sẽ còn có cả cái chốt để nối dây này và cái đầu để chặn dây nữa. Giai đoạn đầu khi mà mới sử dụng thì kiểu 1-2 dòng đầu ấy thì mình thấy là nó sẽ hơi rít. Nhưng mà kiểu đan qua đến dòng thứ 3, dòng thứ 4 rồi thì mình thấy đan rất là mượt. Cái bộ này thì có giá khoảng tầm 500.000.
Nhưng mà áp mã các thứ thì còn khoảng tầm hơn 400. Thì mình thấy đây là một cái bộ khá là ok cho kiểu những cái người mới bắt đầu tập đan ấy. Vì là lần trước mình đan cái Maggie cardigan ấy, thì cái ống tay áo của mình khá là nhỏ, nên là khi mà mỗi lần mình giảm mũi ấy, thì cái khoảng cách giữa các lần giảm mũi mình sẽ để khoảng tầm 16 đến 15 gì đấy, mình không nhớ. Nói chung là nó khá là lớn. Thế nên là đến lúc mà làm xong thì áo nó kiểu nó gần như là cái hình vuông ấy, nó bị rộng quá. Thế là cái lúc mà phần ống tay áo này nó bị quá là rộng, kiểu phải rộng đến tít ở đây này. Thế là mình tháo ra mình đan lại. Thì mình phát hiện, cũng không hẳn là phát hiện, nhưng mà kiểu bây giờ mình biết được cách tính ấy. Thì đầu tiên mình sẽ cần phải biết cái số đo mảnh thử của mình sẽ là như thế nào. Của mình thì sẽ là 21 mũi với 35 dòng cho 10 cm. Khi mà kiểu mình bắt đầu bắt mũi để mình đan cái phần tay áo ấy, thì mình phải đếm xem là mình bắt bao nhiêu mũi. Của mình thì sẽ là 106 mũi. Và từ đấy thì mình tính ra được cái số đo này này. Số đo của phần bắt đầu tay áo nó sẽ là đây, 106 nhân 10 chia cho 21 mũi thì ra được 50 cm. Và cuối cùng thì là mình cần phải biết được đến cái khi mà kiểu kết thúc cái phần tay áo, thì cái phần ống tay áo của mình muốn được là bao nhiêu cm. Ví dụ kiểu mình muốn 32 cm chẳng hạn, thì mình sẽ cần phải đạt ít nhất 67 mũi khi mà mình kết thúc cái phần tay áo. Xong rồi tiếp theo mình sẽ cần phải biết được là số dòng của 1 cm nó sẽ là bao nhiêu, thì mình sẽ lấy cái tổng số dòng của mình chia cho 10 cm, nó sẽ là 3,5 dòng cho mỗi 1 cm. Và như thế thì mình sẽ biết được rằng là mình sẽ cần phải giảm mũi bao nhiêu lần. Mỗi lần mình giảm thì mình sẽ giảm 2 mũi không? Thì mình sẽ lấy cái số mũi bắt đầu. Đây này, cái số mũi bắt đầu trừ đi cho số mũi kết thúc, xong rồi chia cho 2 thì mình suy ra mình sẽ cần phải giảm 19 lần. Cái chiều dài tay áo mình muốn nó là 42 cm. Thì cái tổng số hàng mà mình cần phải đan để đạt đến 42 cm nó sẽ là 147 hàng. Và từ đấy thì mình sẽ suy ra được rằng là mình sẽ cần phải giảm mũi mỗi lần mà mình đến cái hàng số 8 bằng cách là lấy tổng số hàng chia cho số lần mình cần phải giảm, thì mình sẽ ra được 8 lần. Cái phần cổ áo thì ban đầu nó sẽ kiểu bị hơi chật ấy, nên là lúc sau mình tháo ra mình đan lại với cái kim đan 4,5. Nên là mình không biết là sau khi block xong nó có bị rộng quá không, nên mình vẫn để lại dây ở đây cho riêng phần cổ áo thôi, để nếu như có vấn đề gì thì mình sẽ tháo nó ra xong rồi mình đan lại. Còn lại thì tổng thể cái áo đây. Hôm nọ mình tìm được cái chai giặt đồ len ở trong siêu thị Aeon. Cái chai này khoảng tầm hơn 100.000. Nhưng mà nếu như mà đặt Shopee hình như là có tầm chưa đến 100.000 hay sao ấy. Nhưng mà mình thấy cái chai này nó khá là lỏng ấy, cái chất nó không được đặc cho lắm. Nên có thể là khi mà dùng thì sẽ cần phải cho nhiều hơn bình thường một chút.
can see in your eyes that you've been lying by the hour. I'm always wrong and you're right. I know that's your superpower. I know you're sneaking out at midnight. It's hard for me to realize. Got me feeling jealous while you're careless when you're with your new lover. And every time I see you running out of your door, no matter what you say.